Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ cùng các bạn cái thủ thuật của mình. Ở đây mình có một viên pin của các cái máy công cụ các bạn này. Những cái máy công cụ này thì cái viên pin của nó có cái dòng xả rất là ổn các bạn. Nó rất là cao bởi vì các cái công cụ ấy nó hoạt động với công suất rất là mạnh. Bởi vậy thì mình sẽ tận dụng những cái viên pin này các bạn này để chúng ta sử dụng cho đèn pin. Đó, vì đôi khi ở chỗ các bạn ấy, mua những cái cell pin mà nó chính hãng ấy, rất là khó các bạn. Bởi vậy thì những cục pin như thế này này chúng ta mua xong đó chúng ta tháo ra, chúng ta lấy các cell bên trong để sử dụng cho đèn pin cũng rất là ok các bạn ạ. Bởi vì có những dịp đấy người ta khuyến mại thì cái cục pin này giá nó cũng rất là rẻ thôi, nó chỉ tương đương với việc các bạn mua các cái cell pin rời thôi. Mà quan trọng nhất thì các bạn sẽ được cái cell chính hãng nha các bạn. Đó, đấy là cái điểm mà nó quan trọng nhất, mình nghĩ là nó đáng giá nhất. Tùy cái cục pin như các bạn, thường thì các bạn sẽ cần tháo các con ốc ra, chúng ta sẽ truy cập được vào bên trong. Đó, vào bên trong như thế này. Ở bên trong thì các bạn thấy pin rồi đúng không ạ? Ví dụ cái cục pin của mình đây nó có 10 cell các bạn. 10 cell này thì chúng ta sẽ sử dụng thoải mái luôn, rất là ngon đấy các bạn. Cái mạch này thì các bạn bỏ ra này, chúng ta sẽ dùng nó sau này nha, nó vẫn có tác dụng ạ. Bây giờ mình sẽ nhấc cái này ra. Đấy, cách này thì nó sẽ giúp cho chúng ta có được những cái viên pin tốt các bạn. Các bạn biết chắc chắn là các bạn sẽ có những cái viên pin gì rồi. Ví dụ như các bạn mua một cái cell chính hãng thì chắc chắn là nó sẽ là cái đồ chính hãng các bạn. Chỉ có cái điểm duy nhất là những cái vết hàn ở trên này các bạn này. Đó, những cái vết hàn này thì các bạn sẽ phải chấp nhận nha. Nó sẽ không được ngon như cái pin bình thường mà các bạn mua các cái cell rời. Chúng ta sẽ giữ lại cái mạch này để sau này có cần thì chúng ta lại dùng. Ví dụ như các bạn có nhiều quả pin ấy, các cái mạch này sau này những cái quả pin kia chẳng may nó lỗi mạch thì chúng ta lại lôi ra chúng ta hàn lại, vậy là ok. Bây giờ thì chúng ta cần 10 quả pin này hơn, mình sẽ dùng 10 quả pin này trước đã, chuyện của tương lai chúng ta tính sau đúng không ạ. Đây là cái quả pin mà mình lấy ở trong cái khoan của Trung Quốc các bạn. Cái mạch này cũng rất là chất lượng các bạn, thấy không? Đó, 3 phét, có một cái cảm biến nhiệt độ ở đây các bạn. Nói chung là pin giá rẻ này thì các bạn dùng cái cell này cũng được, vì là mình rất là nhiều đèn pin. Nếu như mà mua tất cả các cái cell pin chính hãng thì cũng khá là tốn tiền các bạn, chắc phết các bạn. Cái pin pin giá rẻ này nhưng mà người ta làm rất là chắc chắn các bạn, rất là đẹp ấy. Hàn ok. Lúc đầu mình tính mua mấy cái cell lithium cơ, nó cũng khá là rẻ để test đèn các bạn. Nhưng mà mình nhớ ra là mình có khá nhiều pin của các cái máy công cụ này nên là mình dùng luôn cái loại này. Thế là nó khỏe re, đỡ tốn tiền mua các bạn. Vì là những cái pin này mình dùng cũng không hết mà. Chung là họ làm khá cẩn thận đấy. Đó. Vậy là chúng ta đã có các cái cell pin này rồi các bạn. Những cái phần kẽm thừa đây này, kẽm thừa này, các bạn cố gắng loại bỏ nó hết đi nhé. Rồi kỹ. Đó, cắt hết nó ra, nhấc hết nó ra. Dùng cái kìm này mới nhấc được. Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ cho xuống cái kìm này chẳng hạn này các bạn này. Và các bạn cho nền nhàng ạ. Các bạn làm cho nó tịt cái đầu xuống nhé, cho nó phẳng ấy. Đó. Vậy là xong rồi các bạn. Rất là ngon đúng không ạ? Chúng ta sẽ có các cái viên pin với chất lượng cũng tương đối ổn. Nó tùy thuộc vào cái cục pin của các bạn đấy. Các bạn có thể mua cái cục pin khuyến mại đấy. Đó, dùng rất là ok. Bây giờ mình sẽ test thử cái quả pin này. Đây mình có cái đèn này, Sofin BLFLT1. Cái đèn này mình chưa làm clip chia sẻ cùng các bạn. Bữa nào có thời gian thì mình sẽ làm sau. Đó, rất là ngon đúng không ạ? Đấy, một viên pin mà turbo ngon lành luôn bạn. Đó, 10 viên pin này thì dùng thoải mái đi cắm trại rồi. Rồi, cảm ơn các bạn. Hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được các cái cell pin nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.